Rồi, bé Tú Linh giỏi thế. Hết rồi, mồi hết rồi, ăn nhanh lên để cho các chị vào rửa bát rồi chơi. Vét hết, vét hết, vét hết. Không còn tí nào luôn. Ngồi khép cái chân vào con gái, con đứa mặc váy ngồi hở hết cả xin.